Xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đến với kênh YouTube của mình Crochet by Chami. Và trong cái video ngày hôm nay thì mình sẽ dẫn các bạn cách móc một cái chiếc khăn nhỏ như thế này nhá, khăn lưới á, với những cái họa tiết như thế này. Về họa tiết hoa thì các bạn có thể thêm bớt nhiều hoa hoặc ít hoa hơn, hoặc đặt hoa tại các vị trí khác nhau, là tùy ý. Mình sẽ không hướng dẫn cái cụ thể cái vị trí mà mình đặt hoa như thế nào, bởi vì thực ra mình cũng rất là ngẫu hứng. Và các bạn cũng có thể hoàn toàn ngẫu hứng tùy theo cái việc là mình thích nó nhiều hoa lên, thích hoa thành chùm hay là thưa hoa hơn thì các bạn có thể tùy ý nha. Đầu tiên thì các bạn sẽ móc giúp mình là 170 mũi bính. Tùy theo cái độ dài cái khăn các bạn mong muốn thì các bạn cũng có thể điều chỉnh lại cái kích thước này ngắn hơn, số mũi bính này nó ngắn hơn, ít hơn để cho cái khăn ngắn hơn, hoặc là nhiều mũi lên để dài hơn được nhá. Thì như cái mẫu của mình thì mình sẽ móc là 170 mũi bính để bắt đầu. Các bạn sẽ tạo một cái mũi bính, cái phần này mình không đếm mũi, các bạn thắt chặt lại. Sau đó thì móc mũi bính 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Các bạn sẽ lặp lại như vậy cho đến khi mình được 170 mũi bính. Các bạn chú ý là ở cái hàng móc mũi bính này thì các bạn nên móc lỏng tay thoải mái một chút, vì mình thấy thông thường là các bạn sẽ rất dễ bị siết tay ở cái hàng mũi móc xích này, dù là đã sử dụng kim lớn rồi. Hàng thứ nhất thì các bạn sẽ đếm cái mũi móc từ kim nhé. 1 2 3 4. Mũi thứ 5. Mũi thứ 5 thì mình sẽ móc từ chân thứ 6 ạ. Có 5 cái mũi bính bắt đầu này, mình sẽ coi như là 4 cái mũi bính ban đầu mình sẽ coi nó giống như là một cái mũi kép đôi, còn một bính là theo họa tiết khoảng cách. Về sau các bạn sẽ hiểu được rõ. Thì các bạn sẽ móc từ mũi thứ 6 kể từ kim móc là mũi này, thì các bạn sẽ móc một mũi kép. Mình quay ra phía đằng sau nhé, móc vào cái dây ở phía sau này. Các bạn có thể nhìn cái mặt B này, thì sẽ có một cái dây ở phía đằng sau. Thì mình sẽ móc vào đây là một kép, một bính, một kép, kép, một bính, mình móc một kép nữa. Thì nó giống như mình coi cái vị trí ở cái góc bắt đầu của mình, nó sẽ có một mũi kép đôi, một bính, một kép, một bính và một kép, 3 mũi móc và một chân móc. Sau đó thì mình sẽ móc một mũi bính, cứ cách một chân móc nhé, cứ cách một mũi bính các bạn móc sang mũi bính tiếp theo, và cũng sẽ móc vào dây phía sau một mũi kép. Lặp lại tương tự như vậy, một bính, một kép, một bính, cách một chân móc vào chân tiếp theo đằng sau, một kép. Cứ như vậy các bạn sẽ lặp lại cho đến khi đến phía cuối hàng nhé. Đến phía cuối hàng ấy thì mình cũng sẽ, tức là đây còn một cái mũi bính cuối cùng này. Các bạn chú ý là cái số mũi bính của mình phải là số mũi chẵn nhé. Thì đến đây mình cũng sẽ móc tương tự là một kép, một bính, một kép, một bính và một kép đôi như mà mình đã nói lúc đầu á. Thì nó cũng sẽ tương tự cái chân cuối cùng này, thì các bạn sẽ móc làm, cũng móc vào phía sau nhé. Một mũi kép, một bính, một kép, một bính, một mũi kép đôi. Đó, để nó sẽ chéo như thế này là xong hàng thứ nhất ạ. Tiếp đến sang hàng thứ hai. Sang hàng thứ hai thì cái chỗ này mình cũng có tăng lên một cụm, nhưng mà mình tăng ít hơn để nó tránh bị chéo quá thì nó sẽ bị cuộn nhé. Thì các bạn sẽ móc giúp mình là 4 mũi bính. 3 cái mũi bính bắt đầu này mình sẽ coi nó như là một mũi kép, và thêm một mũi bính nữa là 4. Các bạn quay lại móc một kép vào ngay cái chân mũi kép đôi này. Sau đó thì mình sẽ móc là một bính, rồi một kép, một bính. Cứ mỗi một cái chân kép thì các bạn sẽ móc một mũi kép và lặp lại như vậy nhé.
cứ một kép một bính như thế này để tạo họa tiết lưới thôi. Và như vậy thì mình sẽ lặp lại cho đến hết hàng. Mình sẽ không có một cái công thức nào cho cái vị trí là để hoa cả. Tức là đặt các cái điểm hoa ở bên trên cái khăn này ấy, thì các bạn đặt hoa tùy ý muốn nhá. Mình có thể đặt nhiều hoa hoặc ít hoa, khoảng cách giữa các hoa như thế nào thì sẽ tùy ý các bạn hoàn toàn. Ở đây thì mình đã móc được một đoạn ngắn như này thôi. Thực ra mình cũng không đếm vì mình cũng sẽ ngẫu hứng ở trên cái khăn về cái vị trí đặt hoa ấy. Sau đó thì các bạn sẽ mình sẽ hướng dẫn các bạn cách móc hoa nhé. Thì các bạn sẽ móc một mũi kép vào cái khoảng trống một bính này. Đây mình có 2 kép và các bạn sẽ lấy cái khoảng trống giữa hai cái mũi kép này để làm cái phần nhị hoa ấy, thành cái vòng tròn để móc ấy. Mình móc 2 mũi bính. Các bạn móc một cái mũi nửa kép chập 2 vào đây. 1 này, 2 này. Chập vào là 1. Sau đó lại móc 2 mũi bính và một trượt xuống cái khoảng trống này là mình sẽ có một cánh hoa. Các bạn móc tiếp một cánh hoa nữa, 2 bính, một mũi chập đôi như thế, rồi 2 mũi bính và một trượt cũng vẫn vào cái vòng tròn này. Trên cái khoảng trống tạo trên cái mũi kép, phía mũi kép ấy, thì mình đã móc 2 cánh hoa rồi. Các bạn sẽ xoay sang hướng bên này, mình móc xuống cái phía dưới này. Các bạn sẽ móc 2 mũi bính này, cũng một mũi chập 2 vào đây, rồi 2 mũi bính, một trượt xuống. Phía dưới này thì mình sẽ chỉ móc một cánh hoa thôi, rồi các bạn sẽ lại quay lại đây ạ. Mình sẽ lại quay lại móc lên trên phía kép, mũi kép phía bên này 2 cánh hoa nữa. Các bạn sẽ móc 2 mũi bính. Trên mũi kép bên đó mình móc nửa kép này, 2 bính, một trượt là hoa cánh thứ tư, thêm một cánh nữa, hai bính, một trượt. Như thế là mình đã có 5 cái cánh hoa ở trên này. Các bạn sẽ móc thêm một mũi bính. Sau cái mũi trượt này các bạn sẽ móc thêm một mũi bính. Và các bạn sẽ móc tiếp theo cái họa tiết. Tức là đây mình đang một kép vào đây, sau đó một bính thì một kép sang đây. Thì bây giờ mình cũng một bính, rồi mình móc một kép sang cái mũi kép bên cạnh này luôn ạ. Rồi một bính. Mình sẽ có một cái bông hoa như thế này. Và cứ như vậy thì mình sẽ móc tiếp cái họa tiết là một kép một bính. Cái vị trí hoa thì nó tùy vào các bạn nhé. Lặp lại một kép một bính cho đến phía cuối hàng, và thêm cái vị trí đặt hoa thì tùy ý. Đến cuối hàng thì mình đây ạ, cái chân móc phía khi bắt đầu đấy ạ, là một kép một bính, một kép vào cái chân đầu tiên. Thì ở đây thì mình cũng sẽ móc một kép một bính một kép, và mình sẽ móc vào cái chân móc thứ hai, mũi bính thứ hai kể từ sau đó này. Vì cái 4 mũi bính bắt đầu ấy mình đã coi nó như một cái mũi kép đôi rồi, thì các bạn sẽ móc như thế này nhé. Một kép, một bính, một kép. Và sau hàng thứ hai ạ. Hàng thứ ba thì mình sẽ tăng mũi nhiều, mình sẽ móc cái mũi kép đôi ở góc giống như cái hàng 1 ý. Thì ở khi vị trí bắt đầu ấy thì như lúc đầu mình đã nói rồi, thì các bạn sẽ móc đó là 4 mũi bính. 4 mũi bính này mình sẽ coi như là một mũi kép đôi. Sau đó thì bạn móc thêm một mũi bính nữa là 5 mũi bính. Mình quay lại tại cái chân mũi kép đầu tiên này, các bạn sẽ móc là một kép, một bính và một kép, một bính, một kép, tức là 2 mũi kép vào cái chân đầu tiên này nhé. Sau đó thì mình móc một bính và một kép,
sẽ lặp lại cái họa tiết này, một bính, một kép vào chân kép, lặp lại như vậy sẽ đến hết hàng. Ở cái hàng lẻ, hàng thứ ba thì các bạn có thể móc bông hoa, các bạn cũng có thể đặt bông hoa nếu như mà mình muốn căn hoa theo hai hướng ấy. Còn nếu không ấy, thì mình sẽ chỉ thêm hoa ở hàng chẵn thôi. Đây là cái mặt sau của hoa. Thì nếu mà các bạn chỉ thêm hoa ở một mặt giống như cái mẫu của mình thì khi mà móc đến cái hàng 3 này thì các bạn sẽ không đặt hoa, mà mình sẽ chỉ lặp lại một kép một bính như thế này cho đến phía cuối hàng nhé. Mình chú ý một chút, ở cái vị trí bông hoa này nó sẽ có một cái mũi kép ở giữa này. Các bạn phải nhìn nó tương ứng với hàng 1 nhé. Thì ở giữa này nó cũng sẽ có một mũi kép, nó sẽ hơi khó nhìn một chút cho các bạn đấy. Mình sẽ kéo cái mũi kép này lên một chút để các bạn dễ nhìn hơn. Thì mình sẽ móc ở cái chân mũi kép đó. Là một mũi kép rồi lặp lại bình thường. Thì các bạn cũng có thể các bạn mới móc thì các bạn có thể giống mình là các bạn hãy rút nó lên một chút. Ví dụ mình ví dụ lại thì các bạn có thể cầm như thế này. Các bạn quay lại mặt này, các bạn sẽ nhấc cái mũi, các bạn nhấc cái mũi kép này ra một chút ấy, để nó lộ ra cái chân móc cho mình cho nó dễ. Cái chân móc mũi kép của mình nó sẽ ở góc này, trước cái mũi bính. Cứ như vậy thì các bạn sẽ lặp lại cho đến hết hàng nhé. Đến cuối hàng thì cũng tương tự như cái bắt đầu hàng ấy, mình móc là 2 kép và một kép đôi. Khi đầu hàng thì nó sẽ là 4 mũi bính. Nó giống như cái hàng 1 ở dưới này. Thì các bạn sẽ cách 1 này, móc vào chân thứ 2 thì mình sẽ luồn qua cái dây đằng sau này, ngược lên để nó xuôi cái chiều mũi móc. Một kép, một bính, một kép, một bính và một kép đôi. Mình quấn 2 vòng. Là xong hàng thứ 3. Thì tương tự như vậy sang hàng thứ tư ấy, sang hàng thứ tư thì cái phần đầu hàng và cuối hàng các bạn sẽ lặp lại giống hàng thứ 2. Và cái vị trí hoa ở trên hàng móc thì các bạn cũng sẽ đặt tùy ý nhé. Các bạn sẽ tạo hoa ở các vị trí tùy ý của các bạn thôi. Mình chỉ có nói về cái vị trí đầu hàng, cái họa tiết đầu hàng thì các bạn lưu ý là cái hàng 1, 3, 5 các bạn giống nhau, hàng 2, 4, 6, 1, 3, 5, 7 giống nhau và hàng 2, 4, 6 sẽ giống nhau. Tùy theo các bạn muốn cái móc cái bạn khăn nó rộng hơn thì các bạn có thể tiếp tục thêm hàng thêm nữa. Thì cái đấy là tùy các bạn thôi. Mình có thể móc khăn lớn hẳn chẳng hạn. Thì cứ như vậy thì các bạn sẽ lặp lại như thế nhá. Hàng 4 và hàng 6 thì mình sẽ móc giống hàng 2 và mình cũng sẽ thêm hoa. Hàng 3, 5, 7 thì hàng 3, 5, 7 thì mình cũng móc tương tự. Và nếu mà các bạn muốn hoa ở hai mặt thì mình thêm hoa ở những cái hàng lẻ như thế. Cuối cùng thì sau khi mình đã móc xong 7 hàng này ạ, thì các bạn sẽ móc một cái đường viền nhé. Sau cái mũi cuối cùng này các bạn móc một mũi bính. Mình quay lại để móc cái mặt phải này. Tại cái khoảng trống một bính này thì mình sẽ móc là một đơn, một bính, một đơn. Sang bên tương tự cũng một đơn, một bính, một đơn. Cứ như vậy, cứ mỗi một cái khoảng trống một bính này thì các bạn sẽ móc là một đơn, một bính và một đơn. Mình móc một cái đường viền đơn giản như thế này thôi. Thì các bạn sẽ lặp lại hết hàng để mình sẽ hướng dẫn các bạn cách móc cái phần vạt chéo này nhá. Đến cái phần góc này nhá, ở đây mình đã coi như là một mũi kép đôi và một bính. Các bạn sẽ móc giúp mình là một đơn này, một bính này, một đơn. Các bạn móc như thế thành 5 mũi đơn trên này. 3, một bính này. Mũi thứ tư, một bính, mũi thứ 5. Sau đó thì mình sẽ sang với một cái mũi kép ở đầu hàng thì các bạn sẽ móc là một đơn, một cái mũi này của mình nó hơi bị rộng một tí, mình móc lại cái mũi thứ 5. Sang bên này cái mũi kép ở đầu hàng thì các bạn sẽ móc là một đơn, một bính và một đơn.
nó tương ứng với 2 mũi bính ở phía đối diện ấy. Còn mũi kép đôi ở bên này thì nó sẽ là 3 mũi bính. Thì các bạn sẽ móc thành 3 mũi đơn thôi. Một đơn, một bính, một đơn, một bính, một đơn. Nói chung phần này của mình nó cũng không quá là cầu kỳ, mình móc một cái hàng đường viền nhẹ nhàng thôi. Rồi sang mũi kép thì mình sẽ lại móc là một đơn, một bính và một đơn. Cứ như vậy, bên này một đơn, một bính, một đơn, một bính, một đơn nữa. Các bạn sẽ lặp lại như vậy tương tự nhé. Đến cái phía dưới này thì nó cũng sẽ là những cái khoảng trống một bính ấy, thì các bạn cũng sẽ móc giống như cái phần bên trên. Mặt phía bên này thì các bạn cũng móc tương tự. Sau đó thì mình sẽ móc một trượt vào cái mũi đơn đầu tiên. Các bạn có thể không móc một trượt mà mình sử dụng kim khâu để mình khâu nối rồi giấu chỉ đi luôn cũng được. Các bạn dùng kim và luồn chỉ thừa qua những cái mũi đơn này để giấu đi nhé. Như vậy là mình đã hoàn thiện xong cái chiếc khăn nhỏ với cái họa tiết hoa như thế này rồi ạ. Chúc các bạn thành công nhé. Và đừng quên like, share và subscribe kênh YouTube của mình Crochet by Trang My nếu các bạn thích những cái video của mình. Cảm ơn các bạn rất là nhiều ạ.